Lâu này không biết nó nổi được. Vâng chị ơi, giờ chị rảnh không? Có việc đâu em? Em có con xe ô tô em để gần nhà ấy. Ờ, Quay đến Thái Lan hả? Được nha. Đấy chị, vâng ạ, em gọi chị. Xe em ở đây á? Vâng, em ở đây. Em làm xem. Em kẹp bình cho em. Bắt hiện ở đâu em ạ? Ở đây rồi. Em quay đấy. Dạ vâng. Dạ. Cái này sẽ kéo đi rồi nhà em đi sửa đấy. Vâng, vâng. Chỗ đây không có điện đấy. Ở bên đây em có một máy gần nhà. Em lấy cái này đấy xong rồi. Vâng, chị ạ.
vâng, của em hết 400 em. Em đi đâu đấy? À vâng, cái em